Trước khi giới thiệu cái lotanoid mà mình có ghi trên tiêu đề thì các bạn thấy là một đống lưới của nó 6 cái lưới luôn, tại vì cái loa này mỗi loa 3 bát và mình có dây loa mic vừa mới về này các bạn. Dây loa này là 1 triệu 2 một bộ, mỗi bên 2 mét rưỡi. Dây này thì hàng Mỹ nha, hàng bãi Mỹ, mic Terminator 3. Họ mấy cái đầu jack đồ này đó tất cả là đều nguyên zin theo dây. Dây nó lâu ngày nên cái chữ nó còn hơi mờ nhưng mà nó vẫn có chữ Made in USA này. Bên mình có bán USB ổ cứng chép nhạc chất lượng cao. Một cái USB như thế này chép sẵn nhạc chất lượng cao nhạc tuyển chọn việc thì là 800 ngàn. Còn ổ cứng thì nó sẽ nhiều hơn, giá 2 triệu nhưng mà nó sẽ chứa rất là nhiều nhạc, nó 1.000 GB, chứa nhạc quốc tế nữa. Rồi trở lại với đôi loa. Đây là cái cặp loa siêu đẹp, một cặp loa Tannoy mà cái giá chỉ có 13 triệu 200 ngàn thôi. Model của nó là 613. Cặp này thì được lắp ráp tại England, Made in UK, mà Made in Great Britain. Như bạn hỏi sao England mà lốc thì UK, lốc thì England, lốc thì Great Britain, thì mình giải thích luôn nha. Great Britain có nghĩa là nước Anh vĩ đại, là một cái sự bao quát lớn, tại vì nước Anh thì nó rất là nhiều cái vùng đất như là Ireland, như là xứ Wales rồi vân vân, mình chỉ nhớ mang máng vậy. Còn khi nào nó cứ Made in England á thì nó là chỉ là England thôi, còn Made in UK hay là Great Britain là nó mang ý nghĩa là một nước Anh rộng lớn. Nói chung là cũng sản xuất tại Anh nha. Đây là một cái cặp loa sở hữu cho mình một thiết kế cực kỳ đẹp với ba loa, mỗi thùng ba loa. Một loa bass 16.5 đồng trục, một loa mid mid bass 16.5 và một loa bass dưới này là cộng hưởng. Đó. Loa này có độ nhạy 90 dB trở kháng 6 ohm và công suất là 200W. Một cái loa thì nó cao 90 cm nha. Một cái loa nó cao 90 cm. Chiều ngang là 27,6, chiều sau là 18,8, chúng ta cho là 19 đây. Loa có độ nhạy, xin lỗi nãy mình nói công suất là nhầm nha, 150W nha, 150W, 90 dB 6 ohm. Trên đỉnh loa thì các bạn thấy nó có cái một cái logo là Tannoy Sheet, Sheet có nghĩa là 6. Con này có nghĩa là nó nằm trong series 6. Series 6 thì rất là nhiều cặp huyền thoại như là cặp 609. Gân này là còn luôn nha, gân cao su. Đó, mỗi cái loa cái căng nó sẽ là che một cái loa. Logo Tannoy đây, dưới này là chân nhựa. Nên chúng ta có thể lau chùi nhà mà không sợ bị ẩm cái đôi loa. Rất là đẹp. Nó mang cái hơi hướng quý tộc, loa quý tộc nhưng mà giá bình dân. Loa này nó không nặng lắm, nó khoảng 10, 13, 14 kg. Đây, cái cầu bị quay này còn luôn này. Cái cầu này cầu riêng của nó các bạn lại thấy hình chữ U. Đây thì nó có cái logo tên cái một cái cục nhựa để nó cái cục nhựa này để nó duy trì cho hai cái này nó luôn dính vào đây. Khi mà chúng ta chơi vi quay chúng ta tháo ra thì nó khỏi bị thất lạc. Nhiều người bị thất lạc mắc cười lắm. Thất lạc có một cái. Đó. Thì cái này để duy trì để hai cái nó luôn ở bên nhau. Các bạn thấy cái dòng chữ Made in Great Britain không, nó in nó khắc ở trong này này. Để mình chắc phải rọi cái đèn flash vào các bạn mới thấy được. Tại vì nó như nhà ngoài thì thấy nhưng mà máy quay nó không quay được cận cảnh ở bên trong, nó bị sao á. Đó. Made in Great Britain.
Ta nói 63. Cặp loa siêu đẹp, đến từ thương hiệu đẳng cấp và làm tại Anh luôn, thì cái giá này nó quá hợp lý. Bạn nào có nhu cầu hãy sớm gọi điện cho mình. Này, hai bên đều cầu nối bi quay nha. Thùng bánh nói chung là không phải là đẹp, chỉ là xuất sắc, nhưng mà gọi là rất là khá, rất là đẹp nha. Rồi bây giờ mình sẽ test nhạc cho các bạn, đem vào trong mình test nha. Bạn nào có nhu cầu hãy sớm gọi điện cho mình theo cái số điện thoại dưới góc màn hình. Đường quay là bên mình vẫn luôn bán USB ổ cứng như hồi nãy mình nói nha, chết sẵn nhạc chất lượng cao cho các bạn. Miền thủy dương ruộng hoang nước mặn đồng chua, thôn xóm tôi sống đời dân cây. Quê hương tôi ấp ủ Trường Sơn, quê hương tôi là đây nước chảy xuôi nguồn, sông cát dài thái đêm trăng cao tiếng họ à ơi, lời mẹ ru trẻ thơ giấc ngủ hiền ngoan, và trai gái quê gửi lời chân tình. Qua bao nhiêu tuổi đời ngả nghiêng, khói lửa điêu tàn, thôn xóm làng gần ngỡ lầm than. Hà ơi Hương Giang ơi, xa từ kinh thành mộng mơ, tôi đời xanh chia tay nhau biến trở về ngõ. Đây phương Nam lúa xanh bóng dừa uốn quanh, ta sức trai đem cánh tay vẫy vùng ngày mai. Người đi đem dân ca trọn đời trai theo bước chân những người qua rồi. Ta thương yêu đất mẹ mà thôi, quê hương ơi, dù sinh tháng gửi cho người trong tiếng cười giọng khóc đầy vơi. Thank you.
trời đẹp xanh như em với anh. Này người yêu em thương mến ơi, anh hãy yêu màu xanh. Mà nếu có lỡ duyên ta sao chẳng thành, vì em ra đi trước anh. Này người yêu, khi anh nhớ em, hãy ngước lên trời xanh. Mình đã gửi con tim qua phong thư màu xanh, mình đã ước cho duyên đôi ta vẫn hoài xanh. Mà hôm nay sao em ra đi, về trời xanh xa xôi xa xăm em bỏ anh. Này trời xanh có thâu có biết trái tim này, còn than khóc tiếc nhớ em mãi suốt đêm ngày. Làm thế nào cho em hay ta đang mong, mong được tổ bay. Đời đau nhói khi cây khô thương lá xa cạnh, buồn theo dấu khi cơn đau mãi vẫn chưa lành. Người dấu yêu em đau không em, khi ta nay đã rời tay. Con tim không còn xanh, đừng nhớ nữa khi đêm đen kéo đến thật nhanh. Vì hôm nay anh theo em đi, về trời xanh xa nơi em đang trông nhớ anh. Này trời xanh có thâu có biết trái tim này, còn than khóc tiếc nhớ em mãi suốt đêm ngày. Làm thế nào cho em hay ta đang mong, mong được tổ bay. Dấu yêu em đau không em, khi ta tay đã rời tay. Này trời xanh có thâu có biết trái tim này, còn than khóc tiếc nhớ em mãi suốt đêm ngày. Làm thế nào cho em hay ta đang mong, mong được tổ bay. Đời đau nhói khi cây khô thương lá xa cành, buồn theo dấu khi cơn đau mãi chưa lành. Người dấu yêu em đau không em, khi ta tay đã rời tay. Người dấu yêu em đau không em, khi ta tay đã rời tay. Chào thế gian này anh theo em thôi xin. Vĩnh biệt màu xanh.
quà tôi mang đến chàng chỉ mỗi hoa bằng lăng. Bởi mình nghèo nên chỉ đứng nép ngoài sân. Ôi tình xưa đã phai, nay bàn tay nàng đang với ai? Em giờ đây nỡ quên mối tình thơ ấu. Thôi đành mang đớn đau cho người vui trọn đêm kiếp sau. Riêng mình tôi ôm lấy ngàn nỗi đau. Tình ơi sao có câu đời lắm bề dâu. Nên cuộc đời nỡ lấy mất mối tình đầu. Tình em như bóng mây, tôi nước trôi hoài thôi. Muôn đời tôi chỉ giữ mỗi bóng hình thôi. Em giờ vui áo hoa, tôi nhìn em lòng đau xót xa. Âm thầm tôi đứng im nỗi buồn soi đá. Tôi và em chẳng xa, nhưng vì tôi ngại nên đứng xa. Thôi đành ôm nuôi tiếc một giấc mơ. Em giờ đây đã quên, bởi vì tôi nghèo sao với lên. Bao ngày thơ đã qua chỉ là dĩ vãng. Thôi thì tôi chúc em duyên chồng cao đẹp đối với nhau. Con đường chia hai ngã đành cách xa. Đẹp đối với nhau, con đường chia hai ngang.